Anh ơi, anh gọi sửa máy hả anh? Ở đây anh không, anh Thái đây. Bà Thái sao đấy? Hai cái máy này thì sao đây? Cái này chẳng biết sao nó không chạy được ấy. Vì xem là kiểm tra thay cho anh nhé. Tất cả. Em tháo ra nhé. Chả biết là nó thế nào. Chìa. Đây, đây là đây, cái này. Đấy, đi tay ra. Anh ngồi em nhấc lên em nhấc. Nào. Đem về làm nhanh nhanh cho anh với nhá, máy anh đang làm bận lắm đấy, hôm nay ấy. Dạ vâng. Lắm nhá.